Xin chào các bạn. Đôi khi là chúng ta muốn xóa những cái logo như thế này đi, hoặc cái số điện thoại này trên video mà không biết xóa như nào, đúng không? Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn mọi người xóa nó, gọi là làm mờ nó đi bằng AI nhé các bạn. Đây là một đoạn video, ví dụ như cái số điện thoại này, mấy cái logo của mình, kênh mình. Thì đầu tiên đây là cái cách xóa đơn giản, nó cố định duy nhất một góc ở trên composition, chứ không phải là check motion đâu nhé các bạn nhé. Đây là mình sẽ là làm mờ đi ở một cái điểm cố định, chứ không phải là mình check motion để làm mờ một vật thể di chuyển, thì nó yêu cầu khó hơn một chút nha các bạn. Thì nói chung là ở bài học đầu tiên này, ở bài học tiếp theo này thì mình hướng dẫn cái điều cơ bản đấy đã. Thì đầu tiên mọi người nhấp cho mình cái hiện một cái video lên như này, thì mọi người nhân đôi hai cái video giúp mình ra, được chưa? Mọi người nhân đôi giúp mình hai cái video ra. Sau đó mọi người nhấp vào cái video đầu tiên, mọi người viết cho mình một cái mát vào đây. Đó, viết cho mình một cái mát vào đây. Ok, khi mà cái mát nó hiện lên như này rồi thì mọi người ấn vào đây cho mình effect, mọi người chọn vào style này, chọn về mosaic cho mình. Đó, khi đấy mọi người chỉ cần bật cái camera lên video mà mình sẽ làm, thì mọi người thấy là nó chưa xóa được nhiều lắm, đúng không? Thì bây giờ mọi người tăng hai cái chỉ số này lên. Đó, tăng hai cái chỉ số này lên thì hình nó sẽ bị xóa, sẽ làm về cái sự biến đổi của một cái khu vực nào đó. Đó, khi đấy thì các bạn thể thấy không, cái logo của mình đã bị xóa đi. Thì đây là một trong những cái thao tác hết sức là căn bản trong AI. Thì nói chung là xóa cái logo kiểu như thế này thì nói chung là cái mức xóa nó ở cấp độ, nói chung là cấp độ gọi là cấp độ mầm non, thì nó đơn giản thôi. Thì qua video này thì mình hướng dẫn các bạn, đôi khi chúng ta làm một cái chương trình thì đấy chúng ta muốn ấy thì chúng ta cũng cần phải xóa những cái logo này đi. Thì nói chung là xóa cấp độ đơn giản mà không yêu cầu gì cao, thì đây là một cách khá là hiệu quả thì mình chia sẻ với mọi người.